tự làm như này thôi. Được. Tiếp tục. Ây da. Tuấn ơi, vịt được rồi, vào ăn đi. Hay chả nhìn ngon ghê. Mấy tiếng đồng hồ đấy. Thôi thử làm miếng xem nào. Thơm lắm. Có ăn cái này không? Xin cảm ơn. Cho người ta cái phao câu. Bây giờ là đầu tiên. Đây là lần đầu tiên tôi ăn vịt nướng đất đấy. Lần này lần thứ hai Tuấn ăn. Lần trước thì tự làm như này thôi. Bao nhiêu là củi đi. Wow. Quả này hơi bị tê. Ăn thử đi. Cho ớt vào. Ừ? Ai à.
Làm gì mà lại không ăn được ớt á? Có ăn được ớt đâu. Người nhỏ ấy, mọi người biết. Ăn đi. Cần thiết cho nó cháy đen. Gói về đi. Ừ. Chứ để nó nóng. Cái đùi ăn ngọt thật đấy.